Xin chào các anh chị và các bạn. Video này mình xin được hướng dẫn cho các bạn cách khắc phục lỗi khi các bạn chạy một cái file HTML trên Visual Studio Code gặp trường hợp bị lỗi như cái hình và báo là không, và trình duyệt không có hiển thị được cái trang web và báo là không được kết nối với cái máy chủ của máy tính. Thì mình có hai cái cách để khắc phục. Thì cái cách đầu tiên là mình sẽ copy paste, mình chuột phải vào cái file HTML này hoặc là trên tab này cũng được, copy và dán vào cái đường link của trình duyệt. Đó, thì bây giờ đã hiển thị được. Nhưng mà cái cách thứ nhất này thì nó không được tối ưu, cho nên mình có một cái cách thứ hai, đó là các bạn hãy xóa cái thư mục .vs code này, xóa thư mục này, chuột phải đeo hoặc là vào cái đường link ở trong ổ đĩa của chúng ta và xóa đây, xóa nó đi và chúng ta chạy lại. Rồi, đã thành công. Xin cảm ơn các bạn.